Chào mừng mọi người đến với bài phân tích của chúng ta hôm nay. Lần này, chúng ta sẽ cùng nhau mổ xẻ một tài liệu khoa học siêu thú vị về một nhân vật. Phải nói là một thực thể không bao giờ biết mệt mỏi, không cần nghỉ ngơi, không cần nạp năng lượng, cứ thế mà kiên trì chu du khắp vũ trụ. Vâng, đó chính là hạt photon, hay chúng ta vẫn quen gọi với cái tên dân dã hơn, hạt ánh sáng. Trong bài tìm hiểu này, mọi người sẽ thấy cách các nhà khoa học bóc tách sự kỳ diệu của cái hạt bé tẹo này, thứ mà lại đang mang trong mình cả lịch sử của vạn vật. Thử cùng nhau ngẫm nghĩ một chút về câu hỏi cực kỳ triết học này nhé. Có thứ gì trong vũ trụ mà không bao giờ chết không? Thông thường thì trong thế giới vật lý, mọi thứ dường như đều bị trói buộc bởi một vòng đời nhất định. Từ những ngôi sao khổng lồ rực rỡ nhất cho đến những hành tinh đá khô cằn, tất cả đều có điểm khởi đầu và điểm kết thúc. Cơ mà, tài liệu hôm nay chúng ta phân tích lại chỉ ra một ngoại lệ duy nhất và tuyệt đối, đó chính là hạt photon. Nó hoàn toàn miễn nhiễm với quy luật sinh tử khắt khe của vũ trụ. Phần 1. Kẻ lang thang bất tử, thách thức các định luật phân rã của vũ trụ. Mọi người nhìn vào khái niệm trên màn hình nha, thật sự đáng kinh ngạc luôn. Tài liệu này chỉ ra rằng có những hạt photon được sinh ra từ tận thời điểm diễn ra vụ nổ Big Bang, tức là cách đây khoảng 13,8 tỷ năm. Và mọi người biết sao không? Đến tận giây phút chúng ta đang nói chuyện đây, chúng vẫn đang lững lờ trôi trong không gian sâu thẳm, chả hề có một chút dấu hiệu giả nua hay biến dạng nào cả. Bí mật đằng sau sự trường sinh bất tử này thực chất nằm ở một khái niệm cốt lõi: khối lượng mì, tức là khối lượng của một hạt khi nó đứng yên hoàn toàn. Điểm mấu chốt được nhấn mạnh ở đây là photon không hề sở hữu thuộc tính này, hoàn toàn không có. Và chính vì không có khối lượng mì, sức mạnh tàn phá của thời gian và không gian cứ thế mà bó tay, không thể nào bào mòn được chúng. Với photon, mấy định luật về sự hao mòn vật lý vô nghĩa hết. Phần 2. Bí mật của thời gian, cỗ máy thời gian tối thượng của vũ trụ. Để dễ hình dung sự ảo diệu này nhá, hãy thử tưởng tượng một kịch bản viễn tưởng đi, nơi con người chúng ta chế tạo được một con tàu vũ trụ bay với tốc độ khủng khiếp nhất 300.000 km mỗi giây. Nghĩa là sao? Nghĩa là bạn chỉ cần chớp mắt một tích tắc thôi, con tàu đó đã quay quanh trái đất tới 7 vòng rồi, nhanh đến mức phi lý. Tài liệu phân tích làm rõ rằng khi một vật thể tiến gần đến cái ngưỡng vận tốc kinh hoàng này, dòng chảy thời gian bắt đầu dở chứng. Nó hành xử theo một cách cực kỳ kỳ lạ, đập tan mọi nhận thức thông thường của chúng ta luôn. Điều thú vị nhất ở slide này chính là sự đối lập cực gắt. Đối với một người quan sát, khi tốc độ tăng lên tiến gần đến mốc đó, thời gian sẽ chậm lại đáng kể. Nhưng với bản thân hạt photon đang lướt đi trong không gian thì sao? Thời gian dừng lại, hoàn toàn dừng bước. Một chuyến đi xuyên không gian xa xôi tốn hàng tỷ năm theo góc nhìn của con người chúng ta, thực chất lại chỉ là một trải nghiệm diễn ra ngay tức khắc đối với chính hạt ánh sáng đó. Thực tế này mang một sức nặng triết học cực kỳ to lớn. Không có quá khứ, không có tương lai, chỉ có một hiện tại vĩnh cửu. Mọi người hiểu ý này không? Tức là khi một ánh sáng cổ đại từ một vì sao xa tít tắp cuối cùng cũng vượt qua bóng tối để lọt vào ống kính viễn vọng của chúng ta, thì bản thân hạt photon đó chưa từng trải qua dù chỉ một giây đồng hồ cạn kiệt. Kể từ khoảnh khắc nó được sinh ra, nó luôn tồn tại trong một hiện tại kéo dài vô tận. Phần 3. Những người đưa thư. Hàng triệu bức thư được gửi đến mỗi ngày từ vũ trụ. Dựa vào bảng này, chúng ta có thể ví những hạt ánh sáng như những người đưa thư chăm chỉ nhất. Trái đất của chúng ta đang nhận được hàng triệu bức thư như thế mỗi ngày, mang theo những thông điệp vô giá từ các ngôi sao hay từ những vụ nổ siêu tân tinh bạo liệt ngoài kia. Và sự đa dạng của chúng thì ôi thôi, tuyệt vời luôn. Dù bản chất tất cả đều là ánh sáng nhé, nhưng mỗi loại lại có một câu chuyện riêng. Kiểu như sóng radio, chúng dài hàng cây số, giúp duy trì liên lạc vô tuyến. Tia hồng ngoại thì mang theo năng lượng sưởi ấm vạn vật. Còn tia gamma, nó lại là sứ giả của những mức năng lượng hủy diệt từ các sự kiện dữ dội nhất vũ trụ. Dù ở dạng nào đi nữa, chúng đều mang trong mình một cá tính hoàn toàn riêng biệt. Phần 4. Nhân chứng của vũ trụ. Những kẻ du hành đến từ ranh giới tận cùng. Biểu đồ này thực sự minh họa rất rõ một sự thật đáng kinh ngạc. Những ánh sao lấp lánh trên bầu trời đêm mà chúng ta hay say sưa ngắm nhìn ấy, thực chất là hình ảnh phản chiếu của quá khứ. Nhìn vào trục thời gian này nhé, mọi thứ bắt đầu từ vụ nổ Big Bang 13,8 tỷ năm trước. Rồi khoảng 10 tỷ năm trước, một hạt photon khăn gói rời khỏi ngôi sao xa xôi của nó. Và đến mức hiện tại, bầm, hạt photon đó cuối cùng cũng chạm vào mắt chúng ta. Một chuyến đi tốn tới 10 tỷ năm theo thước đo của trái đất. Thế nhưng, đối với bản thân hạt ánh sáng đó, mọi thứ chỉ diễn ra trong một tia sáng lóe lên chớp nhoáng mà thôi. Khủng khiếp chưa? Ở ngưỡng tốc độ của ánh sáng, khoảng cách và thời gian hoàn toàn mất đi ý nghĩa vật lý vốn có của nó. Cả một vũ trụ bao la, hỗn loạn dường như thu nhỏ lại chỉ còn một điểm duy nhất. Khoảng cách trải dài hàng triệu năm ánh sáng với những khoảng không khổng lồ bỗng biến thành một bước nhảy vô hình. Nói cách khác, với photon, vũ trụ không phải là một không gian rộng lớn đầy chướng ngại vật đâu, mà nó giống như một đường đua tĩnh lặng, một hành trình trơn tru bất tận xuyên qua sự vĩnh hằng. Đọc dòng trích dẫn này thực sự khiến chúng ta phải dừng lại một nhịp để suy ngẫm. Photon là nhân chứng của mọi sự kiện trong lịch sử vũ trụ, từ vụ nổ Big Bang đến buổi bình minh đầu tiên của sự sống trên trái đất. Những hạt vật chất nhỏ bé, vô hình và tĩnh lặng này hóa ra lại là kho lưu trữ lâu đời nhất.
Chúng đã cất giữ những bí ẩn sâu thẳm nhất về cách mà vũ trụ nguyên thủy được định hình và cách mà nó vẫn đang tiếp tục tiến hóa không ngừng qua từng kỷ nguyên. Và điều động lại lớn nhất sau bài phân tích này là một dấu hỏi vô cùng lớn. Liệu nhân loại có bao giờ giải mã được trọn vẹn những bí mật tối thượng của ánh sáng hay không? Chắc chắn một điều là những kẻ lang thang bất tử này vẫn còn ôm trong mình vô số những câu chuyện chưa kể, và chúng sẽ liên tục thách thức sự tò mò vô tận của giới khoa học. Ai mà biết được những bức thư vĩnh cửu này đang giấu kín điều gì về tương lai của vạn vật cơ chứ? Đó là một chân trời tri thức vĩ đại vẫn đang chờ chúng ta khám phá. Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng bài tìm hiểu hôm nay và hẹn gặp lại trong những chủ đề thú vị tiếp. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy like, chia sẻ và đăng ký kênh Mật mã Khoa học để không bỏ lỡ những khám phá thú vị tiếp theo. Và nếu muốn ủng hộ kênh phát triển thêm nhiều nội dung chất lượng hơn, bạn có thể donate nhanh qua mã QR bên dưới. Cảm ơn bạn rất nhiều.